Thì hôm nay mình chỉ các bạn cách sửa cái tủ lạnh nha. Một loại làm đá, nó không làm đá đó. Cái hiệu này hiệu là Kenmorel ha. Rồi có thùng ở dưới, nó có một thùng đựng làm đá ở dưới. Hoặc loại này để đá nước uống mà nó không làm ra đá đó. Đó, loại tiếp theo Kenmorel. Rồi đầu tiên các bạn bắt tháo này trước, tắt điện này nha. Tắt điện này, đừng có để tắt nha, tắt điện, thành mở ra tắt điện ha. Rồi sau đó bạn phải mở cái cửa, tháo này trước, lại ra ha. Còn thay cục này nha, cục này mình thay nó không thì nó hư rồi, mình tháo này nha. Phải giật lên, lấy ra, mình thấy chưa, lấy nó ra thôi. Cho bạn nhắc cửa này lại nha, bạn nhắc cái lỗ này lại nè, đừng để rớt đồ vô ha. Nhắc lại, sau đó bạn dùng cái vít bằng mở này nha. Mở 3 cái nha. Trên đây nữa. Rồi cho đó bằng tháo hai ốc này nữa nha. Một con. Rồi bạn tháo con thứ hai luôn ha. Tháo này ra, sau đó mình lấy ra nha. Mình giật này lấy ra, lấy ra. Sau đó mình rút cái điện ra. Sau đó mình rút ra. Lấy ra rồi đó nha, và rút ra. Nó trong động mình đó, mình lấy ra, mình rút cái điện ra thôi ha. Sau đó mình tháo hai ốc trong này ra nha. Chờ hai ốc tháo ra, tháo hai ốc này ra. Có hai con đó, mình tháo ra nhé. Đó, bằng mở cái này ra nha. Đó, bây giật này ra, bằng mở này ra. Đó, ở đây các bạn nối cái đồ cái mới mình bỏ nha, cái mới mua thì bỏ vô ha. Mình thay cái mới vô ha. Rồi xong, thay mới vô rồi mình nhét lại cho cũ thôi. Mình mở ra hết, mình tháo này luôn ha, tháo này luôn, thay lại mình giữ lại cái này ha. Rồi cũng tháo này ra ha, tháo ra cái thay cái dây tháo này ra. Giống như cái này cái cũ ha, cái cũ mình bỏ đi, tay với mới vô.
bạn dặn nó vô nha. Bạn dặn nó vô lại cái đó. Sau anh gắn lại nha. Rồi mình dặn ốc vô nha chị, bỏ dặn vô. Rồi xong hết rồi nha. Bạn nhớ bạn phải xuyến ốc này trong này nè ha. Ốc nằm trong này đó. Xuyến ốc nằm trong đó đó. Trong đó rồi sau đó bạn siết con ốc này lại nè. Ha. Rồi bạn siết hai con bên này. Ha. Hai con bên này rồi hai cái lỗ dưới này nữa. Hai con này nữa là xong. Sau đó bạn mở thùng này vô là xong ha. Rồi xong hết các bạn ạ. Rồi bạn nhớ bạn on này lên nha. On nó lên. Rồi sau đó bạn đóng lại. Đóng lại rồi bạn sẽ đóng điện vô lại. Nó quất là bình thường này có đá là bình thường nha. Rồi cảm ơn bạn. Đóng vô lại thôi. Nó chạy rồi đó. Ok, giờ mình đã sửa được 5 tiếng rồi là bạn. Giờ sau 5 tiếng mình thử nó có đá không nha. Tại vì mình coi nó có đá không. Đó, mình thử nha. 5 tiếng hồi sau mình đã thay cái bộ phận đá rồi đó. Rồi đá rồi đó bạn. Giờ đá rất là tốt, ra ào ào đó bạn thấy chưa. Mình chỉ 5 tiếng đồng hồ thôi. Rồi mình chỉ mua cái cục Amazon chỉ có trăm đồng, 98 đồng thôi, 98 99 đồng. Rồi bây giờ mình thay. Rồi rất là đi dành tiền lắm bạn. Bạn có thể xây được tiền rất là nhiều cái tủ lạnh này. Nên hư bạn tự động sửa, coi cách này sửa nhé. Rồi cảm ơn bạn rất nhiều. Cảm ơn bạn.